Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Tuần này, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn một món bánh được kết hợp từ hai món bánh lại với nhau bằng những nguyên liệu đơn giản và rẻ tiền. Thành phẩm bánh thì dai dai và giòn giòn. Đặc biệt với cách làm này, bánh để nguội hoặc qua ngày hôm sau không bị cứng. Nếu thích, xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp. Để làm món bánh này, mình cần phải có nguyên liệu chính, đó là bột bán Thái. Hana sử dụng 260g. Cho bột bán vào tô, thêm vào 1/4 muỗng cà phê muối và 300ml nước, trộn đều lên cho bột bán và nước thấm đều với nhau. Thông thường, để làm bánh bột bán, mình ngâm thời gian rất ít, vì vậy bánh để nguội hay bị cứng. Cô bác, anh chị và các bạn thử cách làm này nha. Mình sẽ ngâm bột bán ít nhất là 3 tiếng. Thỉnh thoảng mình trộn đều lên để cho bột bán và nước được thấm đều. Mình ngâm lâu như vậy để bột bán đủ độ nở, giúp cho bánh được mềm và ngon hơn. Tiếp theo, mình sẽ chuẩn bị phần nhân. Nhân thì mình sẽ dùng 100g hẹ. Sau khi rửa thật sạch, dùng tay vẩy cho hẹ thật khô. Sau đó mình sẽ cắt nhỏ. Bánh hẹ hôm nay, Hana kết hợp thêm phần nhân đậu hũ. Đậu hũ thì cô bác, anh chị và các bạn mình mua đậu hũ cứng, đừng mua đậu hũ mềm. 300g đậu hũ. Sau khi dùng khăn giấy lau cho khô, mình sẽ đem đi cắt khối vuông khoảng 0,7cm. Bắt một cái chảo không dính lên bếp, đun nóng 1/2 chén dầu ăn. Khi dầu sôi thì cho hết phần đậu hũ lúc nãy vào. Lúc này cô bác, anh chị và các bạn mình đừng trộn, kẻo đậu hũ bị nát. Chỉ cần lắc đều cho phần đậu dàn đều ra mặt chảo. Sau đó mình để yên, chiên cho tới khi phần đáy đậu hũ hơi cứng lại thì mình trở đều. Và tiếp tục làm như vậy, vừa chiên vừa đảo cho tới khi phần đậu hũ hơi vàng hai mặt thì mình vớt ra để ráo. Đừng chiên đậu vàng quá, vì nếu mà mình chiên vàng thì phần đậu hơi bị cứng, nhân ăn không được ngon. Vì đây là chảo không dính Hana để dành đổ bánh cuốn, nên mình sẽ thay một cái chảo khác. Đun nóng 1 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng cho vào 1 muỗng canh hành tím băm, phi cho hành vàng và thơm. Tôm khô thì mình dùng loại nhỏ 20g, rửa thật sạch để ráo. Cho tôm vào xào cho tới khi tôm có mùi thơm thì tắt bếp. Sau khi để cho tôm nguội, mình mới cho vào phần hẹ lúc nãy và cho luôn phần đậu hũ vào. Nếu cô bác, anh chị và các bạn mình sử dụng tôm khô loại lớn thì mình sẽ cắt nhỏ ra. Gia vị nêm vào gồm có 2 muỗng cà phê dâu hào, 1/4 muỗng cà phê đường cát và một ít tiêu xay, trộn đều lên. Phần nhân này nếu chưa làm tới, mình sẽ bọc kín lại và cho vào tủ lạnh. Bột bán, cô bác, anh chị và các bạn nhớ ngâm ít nhất là 3 tiếng. Sau khi ngâm đủ thời gian, mình sẽ trộn đều lên. Mỗi cái bánh mình sẽ dùng khoảng 1 nắm bột bán. Hana cân thử được khoảng 50 viên hoặc lớn nhỏ tùy ý. Theo kinh nghiệm của Hana thì khoảng 50g, bánh sẽ vừa ăn và đẹp hơn. Bột bán mình chỉ cần nắm chặt trong tay, ép lại giống như mình làm cơm nắm, mình đừng bóp nát quá. Nếu bóp nát quá, phần bột bán cũng bị cứng, ăn không ngon. Sau đó mình sẽ dàn mỏng ra và cho phần nhân vào. Mỗi viên bột bán khoảng 50g thì Hana cho khoảng 2 muỗng canh nhân. Dùng tay ém chặt phần nhân lại, sau đó đẩy phần bột bán bọc kín phần nhân. Phần này cô bác, anh chị và các bạn nhớ bọc kỹ, kẻo một chút mình hấp, nhân bị xì ra ngoài. Mình sẽ tiếp tục làm như vậy cho tới hết phần bột bán còn lại.
Để giúp cho những viên bánh mềm dai và bóng đẹp hơn, Hana sử dụng một ít dầu ăn để áo đều phần bên ngoài của viên bột. Khi xếp bột lên xửng hấp đem đi hấp, mình cũng nhớ chừa khoảng cách để cho bột nở. Hấp bánh ở lửa vừa, thời gian là 12 phút. Trong 12 phút, cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ dỡ nắp xả hơi từ 1 tới 2 lần. Vì nếu mà mình không xả hơi, phần bánh dễ bị bục phần nhân và không được tròn đẹp. Sau 12 phút, bột trong và bánh chín hoàn toàn, mình sẽ dỡ nắp ra và tắt bếp. Quét lên mặt bánh một ít dầu ăn giúp cho bánh mềm và bóng đẹp hơn. Bánh có độ dai mềm vừa phải và hơi giòn giòn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích vừa ăn bánh bột bán, vừa ăn bánh hẹ thì đây là hai loại bánh kết hợp với nhau rất là ngon và đáng để thử. Nếu ăn không hết, mình sẽ cho vào hộp đậy kín lại hoặc bọc màng bọc thực phẩm. Bánh để qua ngày hôm sau vẫn mềm ngon, không bị cứng. Nhưng nếu mình cho vào tủ lạnh thì bánh sẽ bị cứng, khi ăn chỉ cần hâm nóng lại là bánh mềm ngon. Bánh rất là vừa ăn nên không cần phải chấm thêm gì cả, chỉ cần cho một xíu tương cà, một xíu tương ớt, ăn chung cũng rất là ngon. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn thích cách làm này. Nếu thích, đăng ký ủng hộ kênh Hana nhé. Hana cảm ơn.